Đúng rồi, nó ăn sâu nó đổ thôi. Có những cây cây nào bé thì mình lấy thôi. Nhắc mình mấy cây hai cây luôn. Bảo ảo hút con nào cũng bảo hút. Không để hai bên cho nó xè thôi. Cứ bỏ rồi đó đi. Một lần nó bị cái gã đọt cái đầu. Bỏ lần chục cây thôi. Đúng rồi. Máy. Vâng. Mới trồng rồi thấy đẹp rồi đó, chưa chưa lên. Trồng xưa xưa nhưng bên đây đẹp nè, bên đây thường thường xa xa xuống cây sao một tí. Đi từ từ thôi con. Mấy đứa nhỏ đi từ từ thôi nha.
À, vừa đi mua luôn ít mà trồng luôn đó thôi nè. Ở cái vùng đó đó. Có mai trên đó còn không? Đi đường bên đây nó khỏe hơn nè. Cái kia vòng xuống rồi vòng qua nữa. À vậy đó hả? Còn thì cứ tại chi tí nữa cũng phải trồng bên kia nữa, ở trên kia còn thì đem xuống đây để trồng lại. Kêu mẹ lên nấu cơm đi.